khó canh lắm á. Không mập không gấp được đâu. Xoay qua chạy. Đơn đúng rồi, đơn đơn Nhắc cái này nè, không cho nó cũng thử được không? cái gì vậy? Nhắc kế bên không nó hỏi giật cái cho nó giật không giờ đâm thêm một cái xuống nữa tại chỗ cho nó rớt rồi đó. Được rồi. Oh shit, ngu rồi, ngu thiệt. Thôi giờ cứ gấp mấy con này gấp chuối rồi, Bay chúa lần sau. Rồi sao chứ được, phải gấp con này nè. Hay nha, để anh canh cho. Đâu xuống lúc xuống. Bị canh xong rồi phải canh chuẩn vậy. Em biết mà. Được rồi. Chưa nó đại dưới rồi, còn xuống nữa là nó còn xuống dữ hơn. Cái này là con này nó hơn. Em biết anh kêu mà xuống đây nè. Họ tưởng mới kêu xuống chỗ kia. Đó, em biết ngay mà. Nó không kêu hả? Ăn con dương trong. Hay con dương trong không tới Không đâu. vô. Xuống hết đi. Xuống đi. Thôi đưa à. Đi đắp cái đi. Cái này có gì vậy? Bình thường mấy con nào anh nói là không gấp tốn tí xíu người ta. Thôi anh chơi. Anh muốn gấp nào? Không vô tới. Tới á. Đừng kia lắc. Lắc cần nhưng mà xuống hết góc chưa? Xuống hết góc rồi. Đủ chuẩn. Ê. Cắt tại chỗ. Nó chỗ rồi. Cắt tại chỗ luôn. À. Đây nè. Đó, tại chỗ của anh. Đó, lên mà, lên. Nó này to quá thôi, cái lỗ không vô má ơi. Không vô chắc rồi. Chắc lên lắm à. Đủ. Tiếp. Nếu có thôi ra. Đó, không chịu thì thôi. Đây nhìn tốt các bạn. Wow, sao giờ này canh chuẩn thế. Ăn canh con heo mà phải canh này. Ăn tên đó hả? Phải. Đủ. Ý trời. Sao? Ê, ăn con trong góc được ta? Không. Không rồi. Con mập này không có đủ bụng mà hốt nó đâu. Được. Cái này nó mập lắm. Sao lại nhiên bỏ 200 vô gấp con này? Bỏ 200 vô gấp cái này cũng được con nữa. Anh không thích điều này, không thích chơi mấy ăn gấu nhỏ. Anh chỉ thích mấy ăn gấu to thôi. Gấu nhỏ của con cái ship anh nói em chơi. Vô được lỗ rồi. Con này nè luôn anh. Thôi nhấp thì mấy ông đó đi, nhấp con đó. Gấp nào? Gấp con đó. Gấp đó để làm gì? Gấp đó đi. Rồi nó thay đổi vị trí chứ nó vừa to vừa bự cái lỗ đó không có nào vô được. Không được đâu, giờ khoảng thời thôi nó ăn sầu mà con thử nó lại gần đâu. Hả? Sầu. Cái là sầu. Thôi không được đâu. Giờ thôi thì nó lại gần. Giờ tao mới thích chơi máy này. Anh chọn máy này chơi bởi vì má anh thèm chơi máy này. Anh học được cái chiều đó của ba anh. Mất con này con này gấp được không ta? Con này y chang với nó người. Mập như vậy mà sao Nhìn, gấp được? nhìn y chang, con kia thì nhìn y chang như ông. Nói gì nữa? Y chang giống anh luôn, không có gì khác. Mày xàm quá rồi, bớt xàm đi. Bớt xàm đi.
đi ba. Canh dở kìa. Cái con sâu này không. Nè bên phim á nè giống con sâu đó. Cái gì? Con sâu này cái gì? Cái chuối vậy? Chứ chuối 2 lần. Mẹ đi mệt quá. Chuối này nó ngầu lắm anh. Còn chuối đỏ nữa anh, còn chuối đỏ nữa, còn chuối đỏ, còn chuối đỏ. Ê, Rồi rồi vô luôn. lấy cắt cái con rừng đi. Thầy cắt cái con mắt lé à? Con mắt lé sao vô nổi mà? Chết bà. Sẽ xuống không anh? Phải đó. Rồi, mù mắt tôi rồi, mù mắt tôi rồi. Ôi trời ơi. Mù mắt tôi rồi. Hai trời anh chậm vô đây. Tí nào đó. Ôi nào. Ăn được. Rồi không ăn được luôn. Chấm lên rồi nha. Thử hết mấy con kia rồi. Nó không ca mặn xuống hết vậy. Tới này cũng càng cứng. Ôi. Cắt trứng cái đầu của con đó không ta? Số. Không, anh gấp con chết chịu mà. Mà. Ôi, chết con. Ôi. Rồi đây cũng kêu gấp một đường rồi đập máy đi. Thấy không? Đủ này to không vô cái lỗ. Lại ảo tưởng. Lại ảo tưởng. Là chết. Lăn trúng không chứ? Ghê luôn. Được không? Mình như hết lừa rồi đúng không? Con mập này ăn nổi không ta? Không càng vô cổ nó có thể ăn. Anh thấy cái lỗ lắp hàng chỗ đó không biết gì nó khó. Chỉ sao không không ở đó thấy chưa vừa ngán luôn. Rồi Nó mập này. Nó mập. Gì nữa. con này chiến em xăng nè. Giờ còn có lượt à. Có rồi. Gấp gì đâu nha. Không giờ gấp ngay cái đầu cái này là con này lớn rồi. Vậy hả? Sao mà trúng á anh? Này cái trắng trắng nó giật cái thôi. Rồi thấy đi không? Chứ không?